Những cây rau rền thì vẫn còn nhỏ. Rau muống tớ của mình cũng đã sắp thu hoạch rồi. Một vài hôm nữa mình sẽ thu hoạch chúng để mang đi bán.
Con gà này chín rồi.
cái này cũng thật là khó. Thành quả ra cũng không được đẹp như mình mong muốn. Bây giờ cũng chưa có nhiều gà thì mình sẽ đăng trước 2 thứ như thế này để cho gà đẻ. Thật may chờ cái đàn nhà con nào xinh xinh. Bông hoa hồng này nở thật là đẹp. Đúng là hoa tỷ muội có khác, bông to bông nhỏ xen lẫn với nhau, mùi thơm thì dịu dịu nhẹ nhẹ. Không khí hôm nay dễ chịu nhỉ. Tiếp tục còn gì? Và mình sẽ thử đi vào rừng xem có gì để thu hoạch không. Biết đâu lại có thu hoạch bất ngờ thì sao nhỉ?
Ở đây có buồng thủy sinh cũng đã thu hoạch được rồi. Mình sẽ chọc long về. Quả này là quả gì mà nhìn lạ ấy nhỉ? Chả biết có ăn được không nữa. Nhưng mình cũng không biết gì về nó nên mình sẽ không hái đâu.
Bầu trời này còn rất là xanh mà không biết có con gì nó đã ăn rồi nhỉ? Người to thôi. Trời mưa rồi mà con tắm nó không đuổi được đến nơi đâu. Mình đâu bạn đến đây đã khiến cho mình bị thương nhiều. Ở đây thì rất là nguy hiểm, mình sẽ không thể ở đây được, vậy đâu có trong vấn đề gì mình sẽ phải ra khỏi khu vực này. Ôi
Trời mưa to như thế này, đi ra mình cũng ra khỏi bìa rừng rồi, bây giờ đi nữa cũng rất là nguy hiểm. Mình sẽ ngồi đây nghỉ ngơi tạm một lúc, tí nữa ngớt mưa mình sẽ đi tiếp. May mà lúc ngã xuống mắm tôm này không văng xa, bây giờ mình có cái để mà ăn. Rồi cũng hết mưa rồi, mình sẽ tranh thủ trở về nhà trước khi trời tối. Thì đường từ đây về đến nhà mình còn khá là xa đấy, đêm hôm ở trong rừng như thế này cũng rất là nguy hiểm. Không biết biết đâu lại gặp con này nữa, mình cũng rất là sợ. Rất nhiều gà cũng phải đi, không phải như là bà con hay kiểu rừng lên núi này.
Ở đây gần nhà mình nó còn khá là xa, mà chân mật ong như thế này mình cứ đi tiếp nữa thì cũng không được. Mình sẽ ngồi đây nghỉ ngơi một lúc nữa rồi mình mới trở về. Còn mong trời đừng mưa nữa. Mùa này nó là mùa mưa, mình phải chấp nhận đi để xem lọt nó. Bà con người ta hay đi vào rừng săn thú bắt hết tất cả các loại đông, mình phải chấp nhận đi mưa gió rồi. Ok, cái kia chỉ có người ngồi đúng không? Đúng không? Cô làm sao đấy? Dạ. Làm sao như này? Thế là chú có đi rừng bị ngã. Tôi đi chết. Nó có nguy hiểm lắm không? Cái trường hợp này Dạ không bị đau đâu ạ. có thể là ngã trên cái đồi gãy đồi trên này. Dạ vâng. Thì tôi đi dừng lại đi có một mình thế này thôi. Dạ. Cái cô như thế này là bị bong gân rồi. Sao cô đi vào rừng một mình? Dạ tôi đi vào rừng thu hoạch một ít đồ của rừng ạ. Xin cái to. Hôm nay đi đến vách đá bị gặp một con săn to, nó đuổi, tôi chạy và ngã xuống gốc núi ở trong rừng kia. Tôi đau chân nhưng mà cố bỏ ra ngoài này, sợ ở trong rừng nguy hiểm. Cô đi ra được khỏi rừng như thế này là tốt rồi. Thì ở trong rừng mùa mưa này nó rất là nhiều con thú, nó ra là rất là nguy hiểm. Cái chân đau này thì cô có về được không? Hay là như để chúng tôi giúp đỡ cô về? Tôi ở đây cũng có cũng nhờ chú với anh đưa tôi trở về nhà. Thì chân tôi đó đi lại cũng rất là khó khăn. Thế bây giờ để chúng tôi đưa cô về. Chân nó đau như thế này thì thôi thì không may chân tay nó đau thì để cô về nhé. Cảm ơn chú. Có cái này để cho tôi đợi đâu. Rồi, để tôi đợi. Lấy thêm cái này. Cảm ơn chú ạ. Tôi bây giờ mới là được. Cô có ngồi được không hay là vào con kia thì cô vào trong kia? Dạ thôi, anh được chú ngồi đây nghỉ ngơi, tôi cũng đỡ nhiều rồi ạ. Ngon lắm ạ. Đây là nhà cô đây à?
Dạ vâng, đây là nhà của tôi ạ. Trước đây tôi thấy vào đây có thấy nhà này bỏ hoang mà có thấy ở đâu. Dạ, cháu cũng mới chuyển về đây để sống ạ. Thế này mới về đây thôi, ngày xưa đi và qua đây là chỉ thấy bỏ hoang thôi. Dạ vâng. Cô sống ở đây một mình à? Có người thân ở cùng không? Dạ, cháu sống ở đây một mình thôi ạ. Không có người thân hay ai cả. Thế cô ở gần đây cô có bạn bè hay là anh em gì không để tôi vào chăm sóc cô? Chân của cô như này đi lại nó rất là bất tiện. Cô có ai người thân không để tôi nhờ người vào giúp đỡ cô? Dạ, ở đây thì bạn bè cháu thì cũng ở rất là xa bên này. Còn người thân cháu đang ở nước ngoài kìa. Thế hàng xóm của cô đây cô có ai thân thích không? Không thì để tôi nhờ người vào để giúp đỡ cho cô. Coi chân lên tay như này đi lại nó rất là khó khăn. Dạ, hàng xóm ở đây cháu cũng mới chuyển về nên cũng không có quen biết ai mấy ạ. Cháu chỉ quen mỗi bà cụ Vui ở ngoài đầu làng thôi chú ạ. Thế để tôi đi qua nhà bà cụ Vui ấy, nhà bà cụ Vui vào giúp đỡ. Còn chúng tôi là đàn ông không thể tiện chăm sóc được, chỉ là cô có nhất trí thì tôi ra đi qua tôi nhờ bà cụ vào giúp. Dạ vâng. Thế nếu mà chú với anh mà tiện qua bà cụ thì chú bảo bà cụ vào đây chăm sóc cháu với ạ. Rồi tôi sẽ ra để giúp đỡ cho cô. Dạ vâng. Cũng may hôm nay có chú với anh đi rừng đưa cháu trở về nhà. Chứ không một mình cháu trong rừng cũng không biết làm thế nào cả. Vì chân đau như thế này. Cô đi rừng một mình này rất là nguy hiểm. Sau đi thì cần thiết bị để còn liên lạc với mọi người. Dạ vâng. Mùa này nó là vào mùa mưa rồi, cho nên là cô đi rừng nên là hết sức thận trọng, vì nó rất là không nhiều chăn rắn rết, là nó mùa này nó sẽ sinh sản, nên là đi rừng là phải hết sức cẩn thận. Dạ vâng. Cháu lần sau đi rừng sẽ chú ý hơn ạ. Thế bây giờ cô thấy trong người nào rồi, chân còn đau nhiều không? Dạ, đầu thì còn hơi chóng váng, chắc có lẽ do khoảng sốt ạ. Còn chân thì vẫn thấy đau rất là nhiều ạ, lại hơi khó ạ. Tôi là chân cô còn đau ấy, là cứ đừng có đi lại nhiều, sau nó sẽ sinh tới đấy. Trường hợp này chắc là khả năng nó là bong gân rồi. Để tôi ra tôi xin phép tôi đi làm vụ ra nhờ bà cụ và giúp đỡ đi rồi, đi về đây. Thế cảm ơn chú với anh ạ. Thôi cô không phải ấy đâu, cô cứ có đau đây có đau thì cứ ở lại, không phải đứng lên tiễn anh em thì tôi xin phép. Dạ vâng. Thế cháu vẫn cảm ơn chú với anh ạ. Hai người về cẩn thận ạ. Lần này là mình gặp được chú Vinh và anh Hoàng đi làm nhiệm vụ. Qua đấy đã đưa mình trở về nhà. Chứ không mình cũng không biết phải làm sao cả. Về đây thì thấy mọi thứ trôi qua thật là đáng sợ. Đúng là mới an toàn nhất để trở về. Trang ơi, Trang. Dạ. Chân cháu thì sao rồi? Dạ, chân cháu vẫn còn đau nhiều lắm bà. Thấy cũng sưng to ạ. Chân cháu sưng to này thì những bị bong gân rồi Trang ạ. Dạ vâng, cháu cũng thấy đau nhiều nữa.
Bong gân như thế này không biết bắt thuốc gì được bạn. Bong gân này thì chỉ đắp lá láng cháu ạ. Được, đây bà cũng mang cho cháu mấy cái lá láng để đắp. Dạ vâng, nó cảm ơn bà. Cháu đi rừng làm sao là bị ngã đau như thế nào? Dạ, trước cháu có đi vào trong rừng để thu hoạch một ít quả ở trong rừng bà. Nhưng mà đang đi đến một đoạn vách đá, cháu gặp một con trăn to lắm. Xong cháu nhìn thấy nó, cháu chạy đi, không may bị ngã xuống vách núi. Con chăn nó đuổi cháu thì chỗ vách núi cháu ngã có cao không? Người trên người cháu còn vết thương nào nữa không? Dạ, cháu chỉ bị đau ở chân, với lại một vài vết sưng nhỏ nhiều ở chân với tay, và trên đầu có một vết thương bé thôi bà. Dạ không sao, nhưng mà hơi chóng quá. Bây giờ bà đưa cháu đi cho bác sĩ nhé. Chắc không sao đâu bà. Đây chắc do lần đầu tiên cháu nhìn thấy con chân to mà nó đuổi theo như vậy nên cháu sợ hãi, thì cháu đáng thế thôi. Nằm nghỉ một hai ngày là cái chân nó đỡ là vì vậy. Cháu nghe ngóng trong người nếu có thế nào thì bảo bà để bà cứ đi gặp bác sĩ nhé. Dạ vâng, cháu không sao đâu bà. Lúc nãy có chú Vinh công an xã nên đi bảo để nói chuyện với bà thì cháu bị ngã, thế là bà cũng lo lắng mà chị bà đi luôn thì xem cháu thế nào. Dạ. Vâng ạ. Lúc đấy cũng may mà có anh Hoàng với lại chú Vinh đi khảo sát rừng, và cháu ngồi ở bìa rừng đã đưa cháu trở về nhà. Không, cháu cũng không biết làm thế nào với cái chân đau như thế này. May cháu cũng về được đến nhà, bây giờ cháu cũng nghỉ ngơi đi, bà đi đã cái lá láng này cho cháu. Dạ vâng, để bà dẫn một cháu đến. Ừ. Trang ơi Trang, bà đã thuốc xong rồi, để bà cắt thuốc cho. Vâng, bà đã biết không được. Ừ. Đắp với cây này vào có vẻ hơi mát mát bà nhỉ. Ừ, mát.
cái nắng này đắp là bong gân lại tốt lắm cha. Thế rồi cháu mệt cháu cứ nghỉ đi để nhà đi nấu cho cháu nồi cháo để ăn. Dạ vâng, cháu lại làm phiền bà quá. Không phiền gì đâu, cháu cứ nằm nghỉ ngơi đi để bà ra nấu cho cháu tí cháo ăn, không cháu không phải ngại nhá. Vâng ạ. May mà có bà ở đây, chứ không một mình không biết làm thế nào cả. Chỉ mong cái chân này là nhanh khỏi để đi ra được.
Chân chớ đau thế sao không làm trên mà nghỉ ngơi? Dạ, cháu cũng thấy đỡ nhiều rồi bà. Cháu nằm một chỗ cũng không thấy quen. Bà nói gì mà thơm thế. Bà nấu cháo bí đỏ thịt băm. Bây cháu cứ vào nhà nghỉ ngơi thì bà múc cháo cho cháu ăn. Bà nói xong rồi ạ? Ừ. Nhanh thế. Thế bà múc hai bà cháu mình ăn luôn nhá. Chứ không một mình cháu ăn cũng buồn lắm. Thôi để bà về nhà bà ăn cũng được. Cháo bà cũng nấu rồi. Mà cháu thấy cũng nhiều mà. Hay bà ở đây ăn với cháu luôn nhá. Chứ một mình cháu ăn cũng buồn. Bây giờ cháu cũng muộn rồi ý. Thế cũng được. Thế để bà múc cái cháo bà cháu mình ăn nhé. Dạ vâng. Cháo của bà nấu với bí đỏ màu đẹp quá bà nhỉ. Cháu bà nấu cái bí đỏ này là ăn cũng tốt cho sức khỏe cháu ạ. Sang ra bàn trước đi, bà đi ra để bà cháu mình cùng ăn. Dạ vâng. Cháo bí đỏ của bà hấp dẫn quá. Cho thêm thịt băm này vào bà. Cảm ơn bà. Trang ăn khỏe nhá. Dạ vâng. Cháu khỏe ăn nhiều. Cháo của bà sao có mùi thơm đặc trưng hết này nhỉ? Cháo này bà rang gạo lên, bà nấu bí đỏ trên miếng. Gạo rang nó có mùi vị thơm ngon cháu ạ. À. Bí đỏ thì béo béo ngậy ngậy, chỉ thì vừa tầm với cháo, ăn ngon quá bà. Cháu ăn nhiều vào, nghỉ ngơi, đi lại nhất đi nhá, để cái chân nó cháu mày. Dạ vâng. Bà ăn đi bà ăn đi cho cháo nó nóng. Cháu ăn đi. Cũng may là có bà ở đây, chứ không mình cháu cũng không biết làm thế nào cả. Bà cũng thương cháu, không có bố có mẹ ở đây, thì bà cũng coi cháu như cháu gái của bà. Nếu bà giúp được gì thì bà cứ giúp cháu, không phải ngại. Dạ vâng. Nếu cần gì cháu cứ bảo bà. Dạ vâng. Dạo này thời tiết thất thường quá bà nhỉ. Đang mưa xong bây giờ trời nắng được luôn. Nắng thất thường nhưng có như nào thì có dám giúp.